Tưởng mất mới nhìn tưởng sinh nhật 1 tuổi. Anh dặn đừng có luộc quá nha anh. Không, nhận chưa? Bây giờ tặng quà tươi dữ vậy. Đấy. Ở, nè. Đấy, tặng cho con gà luôn nè. Ồ. Ừ. Cục quá. Thế trời. Ừ. Hai thử coi đeo đẹp không? Thử ra nha. Trời ơi, người ta đang buộc hai ba em đi thôi. Cảm ơn anh đã thương em, thanh xuân này chỉ dành cho.